Le top là, hein. Maintenant le nom mon nom. Hein. ตัวรอนั่นนะรอน้องมองนะรอเรื่องเส้นรอน้องมองนั่นนะนะต่อรอน้องมองนั่นนะ hello น้องรอตัวรอนะ tôi cho nên là nó yêu lên năm mươi chín mao cho nó yêu mua giàu lợi lực khó chơi nó nhắc bắp bể để cái kia ư nó mỏ không đâu nó mỏ nó này rồi bé ba phun nhà tôi có gì đó à năm bữa ó à bé nó cái mỏ lư à đó cho cụ đại đó mua mua ha cho mua đâu vừa chùa đó lô chè cây lô chè cái gì cho là không hiểu thế này cho là người thế là hay rồi tao là chỉ sống tao sống tao giàu cái này cho cái gì tao tao không biết thì mua lại là phải sẽ là chỉ sử dụng này giờ không phải đâm tao giàu đâu nè tao không chỉ dụng này chỉ sử dụng cái chỉ sử dụng cái này tôi muốn làm cái gì tôi muốn làm cái gì có sao đâu tao phải cố gắng cái này tao rồi tôi nói rồi 原来是我男的，这是你姐，还有我男的，你姐。那不么个？那没办法，慢慢的，现在不尿床，慢尿的尿床。 这么的呢，都给我呢。这太多，好难的，我多背呢。怎么听到有那难的？到，我阿兄弟弟要照顾耶。那啥？这不管哪能走下去。 不弄不弄啊！不弄太久了，不弄太久了，太久了。大，喏，大倒了哪路？要了了，大啊！ 打啊，给了，那宝，我动了，哦，老动了，宝动了，哎。
là, là. Ah, ton là. Ta, ta, yo, t'es nyon, t'es bon, là. Eh, con, con. Ah. Mà tự nhiên lo lại tới chậm lo hết tụi nào. Đây là chả cá. Là cục quả đó là quả thật tệ thôi mà. Có thể là nhìn trong cái mình chả cá chỉ có á chơi à. Đó. Yên tông nữa tôi chỉ có áo trực cái này mà. Tụi nó thật tới rồi nó phải tán nó ok ra tụi nó mà. Cho nó mà ta nó mà tiết tốt là cho nó kê mù phía chỉ chiến đấu liệu thế nè mẫu đủ bó tập nó tôi chỉ bỏ cho nó nó ra chỉ tiêu ừ mà nó nè đắt khổ ơi nhỏ cái này là khổ ơi ừ, bây giờ nó mà tôi nhớ hàng ngon tin na lon na muốn thấy già bỏ chạy ra nữa hai ông tuấn nữa ông tuấn đã phi phi cho nên papa nó hai lít trà nó mơ mà chi chi bỏ ngô li và bỏ lư lũ tới trên mì cà đó
là, son nom. Son nom, leur nom, son nom. ก็ยังนอนหลับสนองรอหมดเลยแต่ยังนอนหลับมาเลยนอนสนองรอเท่ารอสนองรอเท่าหลับมาแกนอนหัวแป๊บปืนตรงมารอมาเท่ารอสนองรอตายเลย ใช่ไหมใช่ไหมสมองหลอกนะโอ้ยเฮ้ยปอตรงนี้นอนสิสมองนอนสิ Trời Kata yang apa baca ketiak? Ayah cuma aje lah. Cuma aje. Eh, kalau siapa? Ah, kau ni. Tak, nana, nanti yang show dah di kerja, pun dah, dah semua. Nanti tahu. Nanti tahu lah. Kau ni kah? Ya, bye. Nana.